Xin chào quý anh em một điều sai. Hôm nay Dung Nguyễn test cái đờn gửi về Tiền Giang, cái này gửi cho anh Sĩ ha. Cái này thùng đờn gỗ ách Mỹ, mô pin nội lực, có lắp 5 tiếng rồi, cần mắt bò khóa đúc. Cái này có giá là 5 triệu ha. Mời cả nhà mình cùng tham khảo về phần âm sắc nha.